Kênh chia sẻ tri thức thân ái được kính chào quý vị và các bạn. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, thế giới quanh ta thay đổi từng ngày, từng giờ. Vì thế, việc tìm hiểu thế giới là một nhu cầu cần thiết của những người ham học hỏi. Quả vậy, vào những năm cuối thế kỷ 20, thế giới có rất nhiều phát minh thúc đẩy nhân loại phát triển mạnh trước khi bước vào thế kỷ 21. Và sau đây, kênh chia sẻ tri thức sẽ cung cấp cho chúng ta 12 câu hỏi trắc nghiệm lý thú về những phát minh của nhân loại thế kỷ 20-21. Mời các bạn cùng tham gia nhé. Để trả lời 12 câu hỏi lý thú này thì mỗi câu các bạn sẽ có 10 giây để suy nghĩ. Chúng ta sẽ cùng tham gia nha. Đến với câu hỏi số 1. Máy tính cá nhân IBM đầu tiên ra đời vào năm nào? A. 1978, B. 1979, C. 1980, D. 1981. Chúng ta sẽ có 10 giây. 10 giây bắt đầu. Rồi, chúng ta sẽ có 10 giây. Sau đây là đáp án. Đáp án cuối cùng của chúng ta chính là 1981. Máy tính cá nhân IBM đầu tiên ra đời. Chúc mừng các bạn đã trả lời đúng. Máy tính cá nhân ra đời năm 1981 thật sự là một bước đột phá trong nền kinh tế hậu công nghiệp của thế kỷ 20. Mô phỏng theo model máy tính trước đây, máy tính cá nhân IBM của Mỹ chính thức được thị trường chấp nhận và được sử dụng phổ biến trong các phòng làm việc. Máy tính IBM đã trở thành máy tính cá nhân thông dụng nhất trên thế giới. Chúng ta đến với câu hỏi số 2. Mạng Internet ra đời vào năm nào? A. 1962, B. 1972, C. 1982, D. 1992. Chúng ta sẽ có 10 giây suy nghĩ và trả lời. 10 giây bắt đầu. Kết thúc 10 giây. Đáp án là 1982, câu C. Năm 1982 là năm ra đời mạng Internet. Đó là một hệ thống gồm các mạng máy tính được liên kết với nhau trên phạm vi toàn thế giới, tạo điều kiện thuận lợi cho các dịch vụ truyền thông dữ liệu như đăng nhập từ xa, truyền các tập tin, thư tín điện tử và các nhóm thông tin. Internet là một phương pháp ghép nối các mạng máy tính hiện hành, phát triển một cách rộng rãi tầm hoạt động của từng hệ thống thành viên. Nguồn gốc đầu tiên của Internet là hệ thống máy tính của Bộ Quốc phòng Mỹ, gọi là mạng ARP-ANET. Mạng ARP-ANET
được thiết kế thử nghiệm từ năm 1969 để tạo điều kiện thuận lợi cho việc hợp tác khoa học trong các công trình nghiên cứu quốc phòng. ARPANET đã được nêu cao tính truyền thông bình đẳng, trong đó mỗi máy tính của hệ thống đều có khả năng nói chuyện với bất kỳ máy tính thành viên nào khác. Sự phát triển thiết kế của mạng ARPANET đơn thuần chỉ do những yêu cầu về quân sự. Năm 1982, người ta cho ra đời mạng Internet với thiết kế nhằm mục đích phục vụ việc cung cấp thông tin cho giới khoa học. Mạng Internet cho phép mọi hệ thống đều có thể liên kết với nó thông qua một cổng điện tử. Theo cách đó, có hàng ngàn hệ máy tính hợp tác, cũng như nhiều hệ thống dịch vụ thư điện tử có thu phí MCI và CompuServe đã trở thành thành viên của xa lộ thông tin Internet. Câu hỏi số 3. Alex Zedrich và các đồng nghiệp tại trường đại học Leicester, Anh đã phát triển kỹ thuật mật mã gen di truyền, khám phá rằng chuỗi ADN là duy nhất cho từng cá thể, không bao giờ trùng lặp. Vào năm nào? A. 1984, B. 1985, C. 1986 và D. 1987. Chúng ta sẽ có 10 giây để suy nghĩ và trả lời. Và đáp án cuối cùng của câu hỏi này là A. Năm 1984. Đó là câu trả lời hoàn toàn chính xác. ADN là một phân tử sợi kép có cấu trúc xoắn ốc, chứa mã di truyền tạo nên con người của bạn. Mỗi người sẽ thừa hưởng ADN của mình từ cha mẹ, và thông tin di truyền chứa đựng bên trong ADN sẽ quyết định các đặc điểm nhất định như màu tóc, màu mắt và các kiểu hình khác. ADN nhiễm sắc thể thường và ADN nhiễm sắc thể Y được tìm thấy trong nhân của mỗi tế bào của cơ thể. Có một bản sao duy nhất của ADN nhân, bao gồm ADN nhiễm sắc thể thường và ADN nhiễm sắc thể giới tính. Tất cả các xét nghiệm ADN có thể được sử dụng để hỗ trợ việc nhận dạng trong pháp y và xác định danh tính hài cốt liệt sĩ. Do tuổi tác và sự suy thoái của ADN, do điều kiện môi trường, xét nghiệm DNA ti thể có độ nhạy và chính xác nhất và thường là loại xét nghiệm ADN đầu tiên được sử dụng. Nếu các dữ liệu tham khảo phù hợp có sẵn, ADN nhiễm sắc thể thường và DNA cũng sẽ được kiểm tra. Tất cả thông tin ADN có thể được sử dụng để tính toán thống kê khả hợp, thống kê khả năng đánh giá sự hỗ trợ rõ ràng cho giả thuyết xác định rằng ADN từ mẫu không xác định có liên quan về mặt sinh học với các tham chiếu liên quan. Câu hỏi số 4. Các nhà đại dương học Anh và Mỹ đã tìm ra con tàu Titanic ở độ sâu 13.000 feet ở Atlantic
vào năm nào? A. 1984, B. 1985, C. 1986, D. 1987. 10 giây bắt đầu. Đáp án cuối cùng đó là đáp án B, 1985 là đáp án chính xác nhất. Ngay sau khi con tàu Titanic chìm vào tháng 4 năm 1912, người ta đã bỏ nhiều công sức để tìm con tàu đắm cùng những xác người chìm theo tàu. Nhưng công nghệ lặn khi đó còn hạn chế, khiến việc cứu vớt đó không thực hiện được trong suốt 70 năm. Năm 1985, xác con tàu đã được tìm thấy trong một cuộc thám hiểm chung giữa cựu sĩ quan hải quân và cũng là nhà hải dương học người Mỹ Robert Douglas với nhà hải dương học người Pháp Jean-Louis Marcus. Nhưng ban đầu, cuộc lặn thám hiểm này không liên quan gì đến tàu Titanic, mà nó là một nhiệm vụ bí mật nhằm tìm kiếm hai tàu ngầm nguyên tử bị đắm chìm của Mỹ. Đó chính là tàu Scorbunny và tàu Rapture. Tất nhiên, bí mật đó chỉ được tiết lộ vào năm 2008. Trong một lần ông Ballard trả lời phỏng vấn tạp chí National Geographic, ban đầu ông tiếp xúc với hải quân Mỹ vào năm 1982 để làm việc về nguồn tài trợ cho một loại công nghệ tàu ngầm mới để ông có thể tìm kiếm tàu Titanic. Hải quân đồng ý tài trợ cho dự án này với điều kiện phải kết hợp tìm kiếm hai tàu ngầm hải quân đã bị đắm. Tàu Rapture bị đắm vào tháng 4 năm 1963 và tàu Scorbunny chìm vào tháng 5 năm 1965. Đây là hai con tàu nguyên tử mà hải quân bị mất. Hải quân đồng ý rằng ông Ballard có thể tìm kiếm tàu Titanic nếu còn thời gian sau khi tìm thấy hai tàu hải quân và sau khi khẳng định được hai con tàu này có bị đắm do bị Liên Xô đánh chìm hay không. Sau đó, hải quân khẳng định không có dấu hiệu cho thấy con tàu bị đắm do vũ khí bên ngoài tấn công. Với 12 ngày còn lại trong chuyến tìm kiếm, ông Ballard đã ra con tàu Titanic dựa vào linh cảm rằng con tàu gãy làm đôi và để lại dấu vết là các mảnh vỡ. Chúng tôi như chết đuối với vớ được cọc. Điều đó hóa ra lại đúng là sự thật, ông nói. Theo ông cho biết, hải quân lo ngại rằng mọi người sẽ biết được lý do thật sự vì sao họ thực hiện chuyến tìm kiếm này. Hải quân không nghĩ là tôi có thể tìm thấy tàu Titanic, và vì thế khi tôi tìm thấy, họ rất lo việc công bố này. Nhưng mọi người quá chú ý đến huyền thoại Titanic nên không để ý gì đến những việc kia, ông Ballard nói. Như vậy, sau 23 năm, ông Ballard đã tiết lộ sự thật về nhiệm vụ của mình. Ông cũng viết về sự kiện trong cuốn sách mang tên Khám phá tàu Titanic. Trong cuốn sách, ông có đoạn viết rằng tìm thấy con tàu là một thắng lợi, một điều gì khác hơn là nhiệm vụ, một phần kỳ lạ đầy mê hoặc. Câu hỏi số 5.
Thuốc chống suy nhược Prozac được Tổ chức Giám định Lương thực và Y tế Mỹ bào chế ra vào năm nào? A. 1984, B. 1985, C. 1986, D. 1987. 10 giây suy nghĩ và trả lời bắt đầu. Hết giờ. Đáp án cuối cùng 1987 là đáp án chính xác nhất. Cách đây hơn 20 năm, nhiều bác sĩ cho rằng căn bệnh này chỉ xảy ra ở người lớn tuổi. Nhưng sau đó, theo các nhà nghiên cứu Viện Quốc gia về Sức khỏe Tâm thần Mỹ NIMH, biểu hiện các triệu chứng trầm cảm không rõ rệt ở 8% thanh thiếu niên và 2% ở trẻ em. Cá biệt, có em mới 4 tuổi. Và có tới 19 triệu người Mỹ mắc căn bệnh này. Trước đây, giải pháp xung điện và tâm lý trị liệu là phương pháp chủ yếu để điều trị. Vào những năm 1950 đã xuất hiện loại thuốc chống trầm cảm 3 dòng. Và đến năm 1987, sự xuất hiện của Prozac, biệt dược của hãng Lilly Mỹ, tên gốc là Lucetin, được kỳ vọng là một tiến bộ vượt bậc trong điều trị trầm cảm. Prozac là mặt hàng chủ bài của hãng, một trong số ít thuốc được kê đơn nhiều nhất trên thế giới. Thường nhiều năm có mặt trong top 10 thuốc bán chạy nhất trên toàn cầu. Doanh số thường ở mức trên dưới 3 tỷ đô la trên năm. Khách hàng ruột của thuốc thường là giới chức cao cấp, các nhà hoạt động chính trị và các doanh nhân nổi tiếng. Thường sau giờ làm việc căng thẳng hoặc trước các cuộc thương thảo quan trọng, để giữ cho mình trạng thái bình thản, đạt hiệu quả, họ phải tìm đến thuốc chống trầm cảm. Số 1 là Prozac. Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, số doanh nhân phải cầu cứu đến Prozac hoặc amphetamine để vượt qua căng thẳng lên dây cót tinh thần, cao nhất là ở Pháp, có tới 4,46%, Đức 42%, Ý 38%, Mỹ 36%, Bồ Đào Nha và Thụy Điển 27%. Mặc dù tất cả đều thấy phương pháp đó ảnh hưởng đến sức khỏe. Câu hỏi số 6. Vào năm nào con người bắt đầu dự án gen người, một nỗ lực quốc tế nhằm xác định được tất cả DNA của con người? A. 1990, B. 1991, C. 1992, D. 1993. 10 giây bắt đầu.
Hết giờ. Đáp án chính xác nhất là A. 1990. Dự án gen người là một dự án nghiên cứu quy mô lớn nhằm mô tả toàn bộ gen người. Dự án này được khởi động vào năm 1990 và hoàn thành vào năm 2003 sau gần 13 năm nghiên cứu. Dự án đã đưa ra một bản đồ chi tiết về toàn bộ các gen trong bộ gen con người, mở ra một cánh cửa mới trong lĩnh vực sinh học phân tử và y học di truyền. Bộ gen người có khoảng từ 20.000 đến 25.000 gen được tập hợp bên trong các nhiễm sắc thể NST nằm trong nhân tế bào. Bộ gen người bao gồm khoảng 3 tỷ phân tử cặp bazơ. Tế bào người chứa 23 cặp NST gồm 22 cặp NST thường và một cặp NST giới tính. Nữ là cặp nhiễm sắc thể XX, nam là cặp nhiễm sắc thể XY. Tuy nhiên, dự án hệ gen người cũng đưa ra một số thách thức và tranh cãi. Một trong những tranh cãi chính là về vấn đề bảo mật và đạo đức trong việc sử dụng thông tin gen con người. Ngoài ra, việc phân tích và xác định trình tự genome con người là một công việc rất phức tạp, đòi hỏi sự đầu tư về tài nguyên và kỹ thuật cao. Câu số 7. Kính thính dân, Hubble vận hành vào năm nào? A. 1970, B. 1980, C. 1990, D. 2000. 10 giây suy nghĩ bắt đầu. Hết giờ. Đáp án cuối cùng chính là C. 1990 là đáp án hoàn toàn chính xác. Kính viễn vọng không gian Hubble, viết tắt là HST, là một kính viễn vọng không gian đang hoạt động của NASA. Hubble không phải là kính viễn vọng không gian đầu tiên trên thế giới, nhưng nó là một kính viễn vọng lớn và mạnh nhất từng được phóng thời đó. Nó được đưa lên và hoạt động trên quỹ đạo của trái đất tại độ cao 610 km, cao hơn khoảng 220 km so với độ cao quỹ đạo của trạm vũ trụ quốc tế ISS. Tốc độ di chuyển khoảng 7.500 m trên giây. Hubble có thể quay quanh một vòng trái đất trong thời gian 97 phút và 15 lần mỗi ngày. Kính Hubble mang tên của nhà thiên văn học người Mỹ Edwin Hubble, năm 1889, mất năm 1953. Đây là kính thiên văn phản xạ được trang thiết bị hệ thống máy tính. Một gương thu ánh sáng có đường kính 240 cm. Hubble được trang bị đầy đủ các công cụ hoạt động
bằng năng lượng mặt trời, nhằm chụp lại tất cả những hình ảnh của vũ trụ với ánh sáng khả kiến, cực tím UV và ánh sáng bước sóng cận hồng ngoại. Tất nhiên, tất cả các thiết bị trên Hubble đều được thiết kế để hoạt động ngoài khí quyển của trái đất. Và nếu đặt Hubble dưới mặt đất, rất nhiều thiết bị sẽ không còn tác dụng nữa. Dưới mặt đất, rất nhiều thiết bị sẽ không còn tác dụng nữa. Câu hỏi số 8. Vào năm nào, nhà toán học của trường Rayson Andrew Wild tìm ra lời giải đáp cho bài toán lớn Fermat? Bài toán đã làm đau đầu các nhà toán học trên thế giới từ thế kỷ 17. A. Năm 1990. B. Năm 1991. C. Năm 1992. Và D. Năm 1993. 10 giây suy nghĩ bắt đầu. Hết giờ. Và đáp án cuối cùng chính là đáp án D. Năm 1993 là đáp án hoàn toàn chính xác. Năm 1990, thông tin về mối quan hệ giữa định lý Taniyama Shimura và định lý Fermat đến tai của Andrew Wild, lúc này đang là giáo sư người Anh giảng dạy tại Đại học Princeton, nước Mỹ. Nhận ra tính then chốt của việc chứng minh giả thuyết Taniyama Shimura, ông đã tập trung để thực hiện điều này trước khi công bố thành công lần đầu tiên sau 7 năm trời ròng rã. Andrew Wild được nhận giải thưởng Walker vào năm 1997. Ông cũng được phong tước hiệp sĩ bởi nữ hoàng Anh. Và hơn hết, ông được người đời ca tụng vì đã giải được bài toán quá khó trong lịch sử loài người. Về phần Fermat, người ta liên tục đặt ra câu hỏi liệu ông có thật sự chứng minh được định lý này hay không. Tuy nhiên, câu hỏi đó có lẽ chẳng ai có thể trả lời được. Nếu thật sự ông có thể chứng minh được như cách mà ông đã viết, thì chúng ta phải thật sự ca tụng nhà toán học nghiệp dư này. Dù như thế nào đi chăng nữa, định lý Fermat và công cuộc giải được nó đã làm cho toán học trở nên thú vị hơn. Nhiều lời giải mặc dù sai nhưng vẫn đóng góp được nhiều thứ cho toán học và giúp cho con người tiến bộ hơn, yêu thích môn toán hơn. Câu số 9. Công nghệ sinh sản vô tính ra đời vào năm nào? A. 1977. B. 1978. C.
1997. D. 1998. 10 giây bắt đầu. Và kết quả cuối cùng chính là C. Năm 1997, công nghệ sinh sản vô tính ra đời. Ngày 14 tháng 11 năm 2013, Chính phủ ban hành Nghị định 176/2013/ND-CB quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế. Theo đó, hình thức xử phạt hành chính thực hiện kỹ thuật sinh sản vô tính là một trong những nội dung trọng tâm và được quy định tại điểm B khoản 3 điều 33 của nghị định này. Cụ thể như sau: phạt tiền từ 60 triệu đồng đến 80 triệu đồng đối với các hành vi thực hiện kỹ thuật sinh sản vô tính. Mức phạt này đồng thời áp dụng cho các hành vi như sau: thực hiện kỹ thuật mang thai hộ, hai, cấy tinh trùng, nõn, phôi giữa những người cùng dòng máu về trực hệ và giữa những người khác giới có họ trong phạm vi 3 đời. Ngoài ra, người vi phạm còn bị đình chỉ hoạt động trong thời hạn từ 6 tháng đến 12 tháng theo quy định tại khoản 4 điều này. Trên đây là nội dung hỗ trợ của ngân hàng hỏi đáp pháp luật đối với thắc mắc của bạn về hình thức xử phạt hành vi thực hiện kỹ thuật sinh sản vô tính. Để hiểu tiết hơn về vấn đề, bạn vui lòng xem thêm tại Nghị định 176/2013/ND-CB. Câu số 10. Năm ra đời trạm vũ trụ quốc tế. A. 1998. B. 1999. C. Năm 2000. D. 2001. 10 giây bắt đầu. Hết giờ. Đáp án cuối cùng, đáp án chính xác là năm 1998 là năm ra đời của trạm vũ trụ quốc tế. Trạm vũ trụ quốc tế ISS được xây dựng dựa trên sự hợp tác giữa nhiều quốc gia, được vận hành bởi sự đóng góp hàng năm của các nước tham gia dự án. Theo Russia, Biden, 15 quốc gia đang tham gia vào dự án trạm vũ trụ quốc tế ISS. Hơn 20 năm hoạt động, nó tiêu tốn đến 160 tỷ USD. NASA là đại diện quản lý các hoạt động trên trạm. Trong 160 tỷ USD được sử dụng cho các sứ mệnh trên ISS, thì Mỹ chi tới 100 tỷ USD. Theo đó, mỗi năm NASA phải bỏ ra từ 3 đến 4 tỷ USD để vận hành trạm.
Con số này của châu Âu chỉ khoảng 1 tỷ USD trên năm và Nga là 500 triệu USD trên năm. Trạm vũ trụ quốc tế ISS tuy được xây dựng dựa trên sự hợp tác giữa nhiều quốc gia, cơ chế ra quyết định cho các hoạt động trên ISS được quy định trong các thỏa thuận gọi là biên bản ghi nhớ MOU. MOU được chỉ định là NASA là đại diện quản lý các hoạt động trên trạm. Do vậy, phòng điều hành bay của cả trạm được đặt tại trung tâm vũ trụ Johnson ở Texas, Mỹ. Do quỹ đạo của trạm vũ trụ quốc tế trùng với việc quỹ đạo tầm thấp của trái đất, còn gọi là quỹ đạo LEO, độ cao cách mặt đất chỉ trong khoảng từ 40 km, có các tấm pin mặt trời rộng, phản chiếu tốt ánh sáng mặt trời nên có thể quan sát ISS từ mặt đất. ISS di chuyển trong không gian với vận tốc trung bình là 27.743,8 km/h, ứng với 15,79 lần bay vòng quanh trái đất mỗi ngày. Tiếp theo, câu 11. Năm ra đời thuốc Viagra, thuốc chữa bệnh bất lực cho đàn ông. A. Năm 1998. B. Năm 1999. C. Năm 2000. Và D. Năm 2001. 10 giây bắt đầu. Đáp án chính xác nhất là đáp án A. 1998 là năm ra đời của thuốc Viagra, thuốc chữa bệnh bất lực cho đàn ông. Chúc mừng những bạn trả lời đúng. Năm 1998 ra đời thuốc Viagra. Năm 1998, Tổ chức Y học và Dinh dưỡng Hoa Kỳ đã sản xuất được Viagra, thuốc chữa bệnh bất lực cho đàn ông. Câu 12 là câu cuối cùng. Sự cố máy tính Y2K được khắc phục trên phạm vi toàn thế giới vào năm nào? A. 1998. B. 1999. C. 2000. D. 2001. 10 giây bắt đầu.
Hết giờ. Đáp án cuối cùng là C, năm 2000 là năm sự cố máy tính Y2K được khắc phục trên phạm vi toàn thế giới. Sự cố máy tính năm 2000 Y2K, một từ gồm chữ ghép với số, là viết tắt phổ biến của vấn đề phần mềm năm 2000. Viết tắt này là kết hợp của chữ Y, chữ Y và K cho tiền tố đơn vị kilo, có nghĩa là 1000. Do đó 2K có nghĩa là 2000. Ngoài ra nó còn có một cái tên khác là lỗi thiên niên kỷ, bởi vì nó có liên hệ đến sự kiện chuyển giao thiên niên kỷ. Mặc dù vấn đề này có thể xảy ra vào thời điểm cuối bất cứ thế kỷ bình thường nào. Vấn đề Y2K này nảy sinh trên cả các máy tính lớn và các máy tính cá nhân mới hơn. Thiết bị lưu trữ thời đó rất đắt đỏ, từ mức thấp vào khoảng 10 đô la cho 1 KB, cho đến nhiều trường hợp lên đến 100 đô la cho 1 KB. Do đó, giảm dung lượng là một vấn đề rất quan trọng đối với các lập trình viên. Từ khi phương pháp thêm tiền tố 19 cho 1 năm của 1 ngày, hầu hết các chương trình máy tính đều sử dụng phương pháp này một cách nội bộ, hoặc dùng để lưu trữ trên đĩa hoặc băng các tệp dữ liệu có định dạng ngày tháng gồm 6 chữ số DD, EE. Là tượng trưng cho 2 ký tự của tháng, DD tượng trưng cho 2 ký tự của ngày, EE là 2 ký tự của năm. Tương tự, không gian lưu trữ dữ liệu trên băng đĩa rất đắt đỏ, cho nên phương pháp này giúp tiết kiệm chi phí bằng cách giảm dung lượng của các tệp dữ liệu và các cơ sở dữ liệu. Nhiều chương trình máy tính lưu năm dưới dạng 2 chữ số. Ví dụ, năm 1980 được lưu là 80. Một vài chương trình như vậy không thể phân biệt năm 2000 và năm 1900. Các chương trình khác cố gắng đặt tạm năm 1900 làm đại diện cho 2000. Điều này có thể gây ra sự sụp đổ hoàn toàn và dẫn đến các phép so sánh ngày cho kết quả sai. Một số hệ thống nhúng cũng sử dụng logic ngày tương tự, đã được dự kiến thất bại và sẽ làm tê liệt các tiện ích cũng như các cơ sở hạ tầng khác.